Tàu và chiến cơ Trung Quốc cùng áp sát các điểm nóng của Đài Loan, Nhật Bản. Ông Trump chỉ trích Tổng thống Biden biến Mỹ thành bãi chứa chất thải do đại khủng hoảng nhập cư. Những dòng sông dung nham đe dọa 5.000 người Tây Ban Nha khi núi lửa phun trào. Cô gái qua đời bí ẩn trên hành trình xuyên Mỹ cùng bạn trai, FBI vào cuộc. Mỹ, máy bay vỡ vụn khi đâm sầm xuống khu dân cư. Trung Quốc, chở quá tải học sinh, chiếc phà bị lật khiến cho 10 người tử nạn. Bất chấp Covid-19, hàng ngàn người Ấn Độ tập trung mừng dịp lễ lớn. Vượt nỗi sợ độ cao, bình tâm như người đi trên dây ở Paris. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Giữa lúc căng thẳng không ngừng gia tăng với Đài Loan và Nhật Bản, Trung Quốc tiếp tục những hành động đe dọa. 4 chiến đấu cơ của Không quân Trung Quốc đã xâm nhập góc Tây Nam vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan vào hôm Chủ nhật 19 tháng 9, bao gồm 2 tiêm kích Thẩm Dương J-16 và một máy bay chống ngầm Sơn Tây I-8. Tiếp đó, một chiếc I-8 khác cũng hội ngộ với 3 chiếc máy bay kia ở vùng ADIZ. Đáp lại, Đài Loan cử tiêm kích, phát radio cảnh báo và triển khai hệ thống tên lửa để theo dõi. Bắc Kinh đã gửi nhiều loại máy bay, bao gồm tiêm kích tấn công và oanh tạc cơ, áp sát vùng trời Đài Loan hầu như mỗi ngày trong tháng 9, chỉ trừ ngày 2 và ngày 18. Trung Quốc đang tăng cường chiến thuật vùng xám, tức là liên tục gây rối và bào mòn sức chiến đấu của đối phương, nhưng không làm bùng nổ giao tranh. Ngược lại, Đài Loan cố gắng bổ sung tên lửa, tăng ngân sách quân sự để đảm bảo khả năng phòng vệ. Trong khi đó, cũng vào sáng Chủ nhật, 4 tàu hải cảnh Trung Quốc tiến vào lãnh hải Nhật Bản xung quanh quần đảo tranh chấp Senkaku, Điểu Ngư, trên biển Hoa Đông. Quan chức tuần duyên Nhật Bản cho biết, nhóm tàu Trung Quốc áp sát đảo Minami Kojima vào khoảng 10 giờ sáng và rời đi sau gần 2 tiếng. Đây là lần thứ 29 trong năm nay, các tàu chính phủ Trung Quốc áp sát Senkaku, lần gần nhất là vào ngày 30 tháng 8. Cựu Tổng thống Donald Trump cho rằng Mỹ đã trở thành bãi chứa chất thải của nhân loại, giữa lúc chính quyền ông Joe Biden đối diện với bài toán hóc búa hơn 14.000 người di cư sống và vật bên dưới gầm cầu bang Texas, chủ yếu là người đến từ Haiti. Trong một email vào hôm Chủ nhật ngày 19 tháng 9, ông Trump cho rằng số người di cư bất hợp pháp lớn nhất trong lịch sử nước Mỹ đã liên tục bị cộng thêm đến hàng triệu người. Họ hoàn toàn không được kiểm tra hay lưu lại hồ sơ. Họ có thể làm bất cứ điều gì, bất cứ nơi đâu mà họ muốn. Đất nước chúng ta sẽ nhanh chóng biến thành bãi chứa chất thải của nhân loại. Từ sát nhân, kẻ buôn bán chất cấm đến đủ mọi hình thức tội phạm khác, tất cả đều là do làn sóng nhập cư khổng lồ này. Hơn 14.000 người di cư đang sống chen chúc trong điều kiện nắng nóng bỏng rát, thiếu thức ăn, nước uống, ngay bên dưới cây cầu quốc tế Del Rio của Texas, nối giữa Hoa Kỳ với Mexico. Từ tuần trước, chính quyền ông Biden đã đặt thêm trạm kiểm soát nhập cảnh, điều chỉnh các tuyến đường giao thông, cử thêm lực lượng tuần tra biên giới hỗ trợ và gia tăng các chuyến bay trục xuất người di cư trở về vùng Caribe. Tuy vậy, ông Trump cho rằng cách xử lý hiện tại là chưa đủ quyết liệt. Cựu Tổng thống nói rằng hàng vạn người di cư từ Haiti và cả châu Phi đang tràn tới đây, nhưng không có biện pháp nào xử lý. Đây có lẽ là cuộc khủng hoảng lớn nhất trong lịch sử đất nước chúng ta. Ông Trump khẳng định đây không chỉ là một cuộc khủng hoảng biên giới như các vụ từng xảy ra, mà là một cơn đại khủng hoảng. Quan chức chính phủ Mỹ nói với hãng tin AP vào hôm Chủ nhật rằng các chuyến bay trục xuất đã bắt đầu cất cánh, dự kiến có đến 8 chuyến bay mỗi ngày để chở hàng ngàn người nhập cư về nước nhằm răn đe và làm nản lòng những ai còn muốn tìm kiếm tị nạn ồ ạt đến Mỹ. Đúng như cảnh báo, núi lửa đã phun trào dữ dội trên đảo La Palma thuộc quần đảo Canary của Tây Ban Nha. Dung nham đang cuộn trào bắn lên không trung, chảy tràn như dòng sông hướng về 2 ngôi làng phía nam hòn đảo. Giới chức đã kêu gọi sơ tán người dân và gia súc ngay trước khi núi lửa phun trào vào 3 giờ 15 chiều Chủ nhật ngày 19 tháng 9 theo giờ địa phương. Chỉ 2 tiếng sau, dung nham đã chảy tràn xuống sườn núi, khiến thêm hàng ngàn người sơ tán. Đến nửa đêm, dung nham bắn lên như đài phun nước, cao đến hàng trăm mét trên bầu trời. Cùng lúc đó, 3 dòng sông của đất đá nóng chảy màu cam rực cũng tiếp tục chảy xuống sườn núi, xé toạc các cánh rừng và nông trại, lan tỏa rộng khắp khi chúng chạm đến mặt đất. Một dòng chảy dài đến hàng trăm mét và rộng hàng chục mét đang tàn phá nhà dân. Khi nhìn thấy núi lửa phun trào hôm nay, tôi vô cùng khiếp sợ. Phóng viên các anh có lẽ sẽ cảm thấy thật ngoạn mục, nhưng chúng tôi chỉ biết đây là một thảm kịch. Dung nham có thể chạm đến một số nhà họ hàng của tôi. Trích lời người dân địa phương Isabel, 55 tuổi, nói với đài TVE của Tây Ban Nha.
Bà cho biết thêm, núi lửa phun trào lần đầu khi tôi 5 tuổi vào năm 1971. Tôi không bao giờ có thể quên được ký ức về vụ núi lửa phun trào. Lãnh đạo quần đảo Canary, Angel Victor Torres, cho biết trong cuộc họp báo đêm qua rằng hơn 5.000 người đã sơ tán, may mắn chưa có ai bị thương. Người đứng đầu Canary nói thêm, chúng tôi chưa thể dự báo việc sơ tán có phải tiếp tục hay không. Dung nham vẫn chảy về phía biển và thiệt hại tài sản là rất lớn. Theo các chuyên gia, núi lửa phun trào lần này tạo ra 17 đến 20 triệu mét khối nhung nham. Chuyển sang một thông tin về vụ án gây xôn xao nước Mỹ. Giới chức cho biết thi thể được tìm thấy hôm Chủ nhật ở bang Wyoming, được tin là của Gabrielle Petito, thường gọi là Capi, 22 tuổi. Cô đã biến mất trên hành trình du ngoạn dọc nước Mỹ cùng bạn trai Brian Laundrie, 23 tuổi, người đang bị cảnh sát tìm kiếm để phục vụ điều tra. Theo Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI, thi thể được phát hiện sau 2 ngày rà soát khắp các khu cắm trại. Nguyên nhân cái chết chưa được xác định. Giám định pháp y vẫn chưa hoàn toàn xác nhận chính xác 100% người quá cố là Gapi và gia đình của nạn nhân đã được thông báo. Đây quả là thời gian cực kỳ khó khăn cho gia đình và bạn bè, trích lời một sĩ quan FBI cho hay. Hiện giờ, khu cắm trại vắng người ở phía đông biên giới vườn quốc gia Grand Teton vẫn bị phong tỏa. FBI kêu gọi những ai từng nhìn thấy nạn nhân hay bạn trai của cô ở xung quanh khu cắm trại hãy báo cho cơ quan chức năng ngay lập tức. Nạn nhân và bạn trai đã lên đường thám hiểm xuyên Mỹ từ tháng 7 trên một chiếc xe van. Họ đến các vườn quốc gia ở nhiều tiểu bang miền Tây. Tuy nhiên, cảnh sát cho biết, Laundrie chỉ có một mình khi anh ta lấy xe van trở về nhà bố mẹ tại bang Florida hôm 1 tháng 9. Lần cuối cùng các thành viên trong gia đình nhìn thấy anh này là vào 14 tháng 9. Một máy bay huấn luyện quân sự đã rơi xuống khu vực dân cư ở Lake Worth, bang Texas vào sáng Chủ nhật, khiến 2 ngôi nhà bị hư hại nghiêm trọng. Giới chức cho biết có ít nhất 3 người bị thương, khoảng 6 gia đình cũng bị ảnh hưởng lớn. 2 phi công đã được chuyển tới bệnh viện sau khi họ nhảy dù thoát ra ngoài. Tuy nhiên, một trong 2 chiếc dù sau đó bị vướng vào đường dây điện. Cảnh sát địa phương cho biết tai nạn có thể sẽ rất thảm khốc nếu máy bay rơi xuống vùng đông dân cư. 10 người tử nạn và 5 người mất tích sau vụ lật phà trên sông Dạ Lan ở tỉnh Quý Châu, miền Nam Trung Quốc vào trưa thứ Bảy. Nguyên nhân có thể vì phà chở quá tải và thời tiết xấu. Chiếc phà là phương tiện chính vận chuyển học sinh băng qua sông Dạ Lan. Đa số nạn nhân trong vụ tai nạn có thể là các em học sinh trên đường, theo đài CCTV đưa tin. Chiếc phà đã chở ít nhất 46 hành khách, trong khi sức chứa tối đa chỉ là 40 người. Đội cứu hộ đã phải giải cứu được 31 người, 4 trong số đó phải nhập viện. Thảm kịch xảy ra chỉ vài ngày trước dịp đoàn viên Tết Trung Thu, khi các gia đình quây quần bên nhau và cùng ăn bánh uống trà. Trước đó, cơ quan khí tượng đã cảnh báo thời tiết xấu ở Quý Châu vào cuối tuần và tỉnh đã ban hành bức cảnh báo vàng từ hôm thứ Sáu, một ngày trước tai nạn, về khả năng có mưa lớn, lở đất. Quả thật, mưa bão Vần Vũ đã kéo đến thị trấn Dạ Lan vào trưa chiều thứ Bảy, sức gió đạt 50 km/h. Đây có thể là nguyên nhân dẫn đến chiếc phà bị lật úp. Ngày 19 tháng 9 hàng năm là một ngày kỷ niệm khó quên của cư dân thành phố Mexico khi liên tiếp xảy ra những trận động đất kinh hoàng khi dấu ấn trong lịch sử. Cứ vào ngày này, cư dân thành phố sẽ tiến hành diễn tập phản ứng khẩn cấp trước động đất với kịch bản sơ tán diễn ra như thật. Việc diễn tập gợi lên nhiều ký ức đau thương vào ngày 19 tháng 9 năm 2017 khi trận động đất mạnh 7,1 độ Richter xảy ra ở miền trung Mexico chỉ vài giờ sau một cuộc diễn tập sơ tán. Thảm kịch cướp đi sinh mạng của 370 người, hầu hết trong số họ sống ở thủ đô. Hàng chục nghìn tòa nhà bị hư hại, thậm chí chỉ 12 ngày sau, một trận động đất khác mạnh hơn lại xảy ra ngoài khơi bờ biển phía tây nam của đất nước, tiếp tục gây ra cái chết cho khoảng 100 người. Trước đó, trận động đất kinh hoàng lần đầu tiên in sâu vào ký ức của người dân Mexico và được lấy làm sự kiện kỷ niệm là cách đây 36 năm, vào ngày 19 tháng 9 năm 1985. Khi đó, một trận động đất mạnh 8 độ đã tấn công thủ đô của Mexico, cướp đi sinh mạng của khoảng 5.000 người và để lại nhiều hậu quả nặng nề. Bất chấp tuần trước số ca nhiễm COVID-19 tăng cao, hàng ngàn tín đồ vẫn tụ tập trên khắp Ấn Độ vào hôm Chủ nhật ngày 19 tháng 9 để ăn mừng lễ hội Ganesh Chaturthi. Đây là một dịp vô cùng thiêng liêng khi các tín đồ Hindu kỷ niệm ngày sinh của thần Ganesh đầu voi. Cuối buổi lễ, dòng người thường diễu hành rầm rộ đến các con sông, hồ và biển để ngâm mình dưới dòng nước theo đức tin Hindu. Trong khi đó, Ấn Độ hôm Chủ nhật báo cáo hơn 30.700 ca nhiễm mới trong vòng 24 giờ, khiến tổng số ca nhiễm chạm mức 33,4 triệu người, bao gồm gần 445.000 ca tử vong. Dù vậy, Ấn Độ đã thoát khỏi các đợt sóng dịch tồi tệ nhất và dự kiến sắp mở cửa cho khách du lịch quốc tế.
quốc gia Nam Á này đã tiêm được hơn 804 triệu liều vaccine COVID-19. Các nhà nghiên cứu đang thu thập mẫu phẩm từ dơi ở miền Bắc Campuchia để tìm hiểu về đại dịch COVID-19. Cách đây một thập kỷ, virus rất giống SARS-CoV-2 đã được tìm thấy trong hang dơi ở Campuchia. Cụ thể là 2 mẫu phẩm của dơi móng ngựa được lấy vào năm 2010 ở tỉnh Stonestein, sát với biên giới Lào, sau đó được đông lạnh tại Viện Pasteur Campuchia IPC ở Phnom Penh. Các bài xét nghiệm vào năm ngoái cho thấy các mẫu vật năm 2010 có mối liên hệ chặt chẽ với virus SARS-CoV-2, mầm bệnh đã khiến cho hơn 4,6 triệu người thiệt mạng. Hiện giờ, tất cả 8 thành viên trong nhóm nghiên cứu IPC đang thu thập thêm mẫu vật từ dơi và ghi chép lại chủng loại, giới tính, độ tuổi cùng các thông tin chi tiết khác. Nghiên cứu tương tự cũng tiến hành ở Philippines. Chúng tôi kỳ vọng những kết quả từ nghiên cứu này sẽ giúp thế giới hiểu rõ hơn về COVID-19, trích lời nhà khoa học Tari Hoem nói với Reuters. Các vật chủ như dơi thường không xuất hiện triệu chứng, nhưng virus trên cơ thể chúng đặc biệt nguy hiểm nếu lây nhiễm sang người và các loài động vật khác. Tiến sĩ Vanessa Dương, giám đốc dịch tễ học tại IPC, cho biết viện nghiên cứu đã thực hiện 4 chuyến thực nghiệm trong vòng 2 năm qua, hy vọng có thể tìm ra nguồn gốc và sự tiến hóa của virus từ dơi. Trước COVID-19, các loại virus xuất phát từ dơi và gây ra dịch bệnh kinh hoàng bao gồm Ebola, SARS và MERS. Tuy nhiên, tiến sĩ Dương cho rằng con người phải chịu trách nhiệm chính về sự bùng phát COVID-19 do những hành động can thiệp và hủy hoại môi trường sinh thái tự nhiên. Thierry Paysans, nhân viên an toàn phòng cháy chữa cháy ở hệ thống bệnh viện công tại thành phố Nice, ở miền nam nước Pháp, đã bắt đầu tuyệt thực để phản đối quy định mới của chính phủ về đình chỉ những nhân viên làm việc trong ngành y tế nhưng chưa tiêm vaccine. Người đàn ông cho biết không bài trừ vaccine nhưng phản đối việc giới chức áp đặt tiêm chủng hay là nghỉ việc. Nam nhân viên nhận định việc bắt buộc như vậy là hành động cưỡng ép bạo lực. Điều luật mới của chính phủ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 9 như một nỗ lực để đẩy nhanh tiêm chủng và ngăn chặn đợt bùng phát dịch mới. Hầu hết nhân viên y tế đã chấp hành, tuy nhiên, một bộ phận nhỏ vẫn từ chối tiêm vaccine. Trong lúc đó, tại Hoa Kỳ, các quan chức y tế đang kêu gọi tiêm liều vaccine bổ sung. Tiến sĩ Anthony Fauci, cố vấn y tế hàng đầu của chính quyền Tổng thống Joe Biden cũng cho rằng công tác xem xét các dữ liệu cần thiết về khả năng tiêm nhắc lại của các loại vaccine Moderna và Johnson & Johnson chỉ còn vài tuần nữa sẽ có kết quả. Tuy vậy, tiến sĩ Anthony Fauci cũng lưu ý người Mỹ nên chờ tiêm liều tăng cường cho đến khi họ được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm FDA phê duyệt. Vào thứ Sáu, ban cố vấn của FDA đã khuyến nghị chỉ tiêm mũi thứ 3 của vaccine Pfizer cho những người từ 65 tuổi trở lên hoặc có nguy cơ cao nhiễm COVID-19 với các triệu chứng nặng, thay vì chấp thuận tiêm bổ sung cho toàn bộ dân số. Taliban lên án Mỹ thực hiện oanh kích bằng máy bay không người lái một cách sai lầm tai hại, khiến cho 10 dân thường Afghanistan thiệt mạng oan uổng vào tháng trước. Taliban còn kêu gọi Mỹ chịu trách nhiệm cho những vụ việc thảm khốc ở quốc gia Nam Á. Zabihullah Mujahid, Phó Bộ trưởng về Văn hóa và Thông tin trong chính phủ tạm thời của Taliban, nói với truyền thông Trung Quốc rằng đây không phải là hành động xâm phạm duy nhất của Mỹ. 20 năm qua, họ đã nhiều lần gây hại cho thường dân Afghanistan. Mỹ cần phải chịu trách nhiệm về các hành động trong quá khứ và hợp tác với người Afghanistan để bồi thường cho các vụ việc đàn áp tàn nhẫn này. Mặt khác, ông Mujahid hoan nghênh động thái của Liên Hợp Quốc về gia hạn thêm 6 tháng chương trình hỗ trợ nhân đạo của Afghanistan. Quan chức Taliban lặp lại lời kêu gọi thế giới nên đồng hành cùng chúng tôi và khẳng định Afghanistan luôn muốn thiết lập quan hệ tốt đẹp với các quốc gia. Trước đó, Liên Hợp Quốc lo ngại Taliban thường xuyên kích động bạo lực và vi phạm nhân quyền, nhưng kêu gọi quốc tế không bỏ mặc dân thường ở quốc gia Nam Á này đối mặt với các nguy cơ khủng hoảng nhân đạo. Giữa rất nhiều chỉ trích bủa vây, thế nhưng vào hôm Chủ nhật ngày 19 tháng 9, quyền thị trưởng Kabul Hamdullah Nomani lại tự tin thông báo rằng một công cuộc tái thiết lột xác diện mạo mới của thủ đô Afghanistan đang được tiến hành. Ông Nomani nói rằng đô thị vẫn đang hoạt động, dẫu cho có thiên tai, dịch họa, chính biến hay bất kỳ trường hợp khẩn cấp nào khác. Kể từ khi nhậm chức cách đây gần một tháng, tân thị trưởng Kabul đã bắt tay vào cải tạo thành phố và kiểm soát, phân luồng giao thông. Những rào chắn giăng khắp trung tâm thành phố đã được giải tỏa dần dần để giao thông được thông suốt. Tuy vậy, một điểm nghẽn cần giải quyết trong công cuộc tái tạo thành phố được hoàn tất là vấn đề doanh thu. Thị trưởng Nomani cho biết đã phải xem xét lại tất cả các hợp đồng, nguồn thu nhập để tính toán cho các khoản thu chi sắp tới. Người dân Paris và đông đảo du khách đã tuần hành trên đại lộ Champs-Élysées vào hôm Chủ nhật ngày 19 tháng 9 để kỷ niệm ngày không có ô tô.
Sự kiện đặc biệt là một phần trong nỗ lực của thị trưởng Paris, Anne Hidalgo, để hạn chế các phương tiện cá nhân và giảm thiểu ô nhiễm không khí. Bà Hidalgo, một ứng viên tranh ghế tổng thống vào năm sau, cũng đã quy định giảm vận tốc tối đa tại hầu hết các tuyến đường ở Paris từ 50 km xuống còn 30 km. Một số tuyến đường vốn đông đúc dọc sông Seine đã được chuyển đổi thành phố đi bộ. Tuy nhiên, chính sách của nữ thị trưởng gây bức xúc với nhiều người đi mô tô, đặc biệt là cư dân vùng ngoại ô với ít phương tiện công cộng hơn. Những tiếng reo hò và vỗ tay đồng loạt vang lên xung quanh tháp Eiffel vào hôm 18 tháng 9 khi nghệ sĩ đi thăng bằng trên dây Nathan Pauline bước đi bình tâm ở độ cao 70 mét. Trong vòng 30 phút, Pauline đã được trang bị dây an toàn và thực hiện thành công quãng đường dài 600 mét, bao gồm việc ngồi xuống và nằm dài trên sợi dây nối từ tầng 1 tháp Eiffel tới nhà hát Charlotte. Nghệ sĩ 27 tuổi bắt đầu bước đi trên dây cách đây khoảng 10 năm. Anh cho biết để thực hiện màn trình diễn ở Paris vừa qua thật không dễ dàng. Anh đã tốn 4 năm luyện tập miệt mài, chưa kể đến nỗi sợ độ cao thời thơ ấu. Tôi cảm thấy không gian xung quanh thật đẹp khi nhìn xuống từ tháp Eiffel. Trong màn trình diễn của mình, tôi thực sự không còn sợ độ cao nữa, trích lời anh Pauline chia sẻ. Vào năm 2019, nam nghệ sĩ đã thực hiện quãng đường đi thăng bằng dài 510 m ở độ cao 150 m giữa lưng chừng hai tòa nhà trọc trời thuộc quận La Défense sầm uất của Paris. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.